Mình có cái một phần mọi người ăn mì cay chứ mình nha, ăn mì xong mới ăn chiên gà. Cay lắm. Mì này mình tự nấu ở nhà ăn. Có trứng nữa. Mình sẽ ăn chiên gà. Bóc tay nha mình với thầy. Ừ. Đinh đâu. Có ai thích ăn cái phần đầu bự nhỉ? Phần sụn như thế này nè, ngon lắm. Cái gì vậy?